Vườn chim Thung Nham thuộc xã Ninh Hải, huyện Hoa Lư, tỉnh Ninh Bình. Đường đi Thung Nham cách trung tâm thành phố Ninh Bình khoảng 12 km về phía tây và cách khu du lịch Tam Cốc Bích Động chừng 6 km. Không chỉ được biết tới bởi là quần thể núi rừng thơ mộng với rừng nhiệt đới, các loại hang động, sông nước bao quanh, Thung Nham Ninh Bình còn nổi tiếng vì nơi đây là nơi cư trú của rất nhiều loài chim như cò, vạc, le le, sáo đá, mòng két, vân vân, cùng hai loài chim quý là hồng hạc và phượng hoàng đã được ghi tên trong sách đỏ. Với nhiều hạng mục cảnh quan cùng các khu lưu trú, khu vui chơi thì Thung Nham là một địa điểm du lịch mà bất cứ ai cũng mong được một lần đến đây. Vườn chim Thung Nham đa dạng và phong phú về chủng loại và số lượng các loại chim. Thời điểm thích hợp nhất để du lịch Thung Nham chính là mùa thu, khi thời tiết se lạnh. Những chú chim đi kiếm mồi sẽ bay về sớm nên có thể ngắm nhìn thỏa thích những màn trao lượn trên không của những chú chim nơi đây. Vườn chim là nơi cư ngụ sinh sống của nhiều loài sinh vật như vạc, cò, mòng két, chích chè lửa, sáo đá và những loài chim quý trong sách là hằng hạc và phượng hoàng. Du khách sẽ được mãn nhãn với màn trao lượn không chỉ của những loài chim quý. Kinh nghiệm du lịch Thung Nham tự túc, giá rẻ cho hay. Thung chim chính là nơi quy tụ hơn 40.000 con với 40 loài chim. Chim tập trung đông đủ nhất lúc hoàng hôn. Từng đàn bay về tổ dợp trời, hiện lên vẻ đẹp hoang sơ kỳ thú hiếm có. Là nơi cư trú sinh sống, điều đặc biệt ở vườn chim có hai loài chim quý đã nằm trong bộ tứ linh long lư quy phượng. Thung Nham Ninh Bình mùa nào cũng đẹp, cũng đều mang những vẻ hấp dẫn du khách. Tuy nhiên, ngắm chim thì chỉ có mùa thu là thời điểm lý tưởng nhất, bởi lúc này thời tiết đã bắt đầu se lạnh, có loài chim sẽ kiếm ăn gần hơn và sẽ về tổ sớm hơn. Nếu bạn muốn ngắm chim bay thì hãy lựa tầm lúc 16 đến 18 giờ chiều hoặc 5 đến 7 giờ sáng. Nếu muốn ở khu thung chim này lâu hơn thì có thể đi theo đường bộ hoặc đi đò rồi bảo các bác lái đò cho cập bến, bởi vì các bác lái đò chỉ cho chúng ta ngồi ngắm chim khoảng 15 phút. Đó là quy định của ban quản lý nơi đây. Dễ nhận thấy nét đặc trưng của khu du lịch Ninh Bình là khung cảnh bình yên của từng đoàn thuyền lững lờ chở khách. Trong không gian yên tĩnh, chỉ có tiếng mái chèo khua và tiếng vọng từ vách đá của người ngồi trên thuyền nói chuyện với nhau. Tiếng ríu rít gọi bầy của các loài chim vang lên một bản giao hưởng của thiên nhiên rộn rã. Thời điểm các loài chim đi cơ ăn về là khi hoàng hôn buông xuống. Vì thế, hãy dành cả buổi chiều để săn chim trên vương quốc của hơn 40 loài chim với hơn 50.000 con chim. Thuyền nan để chúng tôi len lỏi trong khu rừng ngập nước, hòa mình vào khung cảnh thiên nhiên, với hai bên là những hàng lau sậy trắng tựa vào những dãy núi đá vôi trùng điệp phủ một màu xanh ngắt. Sau khoảng 30 phút chèo thuyền, một khung cảnh kỳ vĩ hiện ra trước mắt khiến chúng tôi ai đấy đều háo hức. Đó là một đảo nhỏ nguyên sinh, là nơi làm tổ quan trọng của nhiều loài chim nước như cỏ, diệc, vạc. Khi hoàn hôn xuống, bóng từng đoàn chim đi cứ ăn bay về, trú ngụ qua đêm, đậu chật kín cái khu đất ngập nước trong thung, tạo thành một cảnh quan sơn thủy hữu tình độc đáo. Cùng với các loài chim nước, chúng tôi được tận mắt ngắm nhìn vô số loài chim khác như le le, mòng két, chích chè lửa, sáo đá. Được biết Thung Nham còn là nơi trú ngụ của nhiều loài chim quý hiếm. Đây thực quả là một cảnh đẹp nguyên sơ kỳ thú khó nơi nào có được. Bạn sẽ thấy tận mắt ở đây vô số loài chim. Chúng đậu kín những cành cây trên cao, khi thì vắt vẻo chơi đùa, khi thì bay nhảy như ca vũ, thu hút ánh nhìn của tất cả mọi du khách. Trong không gian yên tĩnh, các tiếng của các loài chim hót líu lo như gọi mời, như một bản giao hưởng rộn rã. Hoàng hôn mới thời điểm các loài chim được ăn về, nên khi chúng về, khung cảnh hàng nghìn cánh chim bay về cùng một lúc đậu dập cả một vùng nước. Thay vì ở lại chiều muộn thì chúng ta nên tìm đến sớm hơn và ngồi chờ chim bay về. Thăm vườn chim để hiểu hơn đời sống của loài động vật cũng là để chiêm nghiệm và cảm nhận cuộc sống đời thường, tạo cho mình một không gian yên bình, tạo cho mình những tổ ấm để đi về mỗi ngày, cũng là điều mà mỗi người trong chúng ta hướng đến và nghĩ về nó khi thăm vườn chim ở Thung Nham.